thế giới quanh ta nè. Mùa hè nồng nhiệt chỉ để học cách yêu nhau một lần nữa. Mùa hè, ai cũng từng có một mùa hè để nhớ lại. Một mùa hè, nhưng để lại một khoảng trống suốt nhiều năm. Đủ để thay đổi cả cuộc đời. Đủ để khiến một người mất cả thanh xuân để cố quên đi. Mùa hè nồng nhiệt không chỉ là câu chuyện về một tình yêu, mà là câu chuyện về những con người từng rất yêu nhau, nhưng lại để mất nhau bởi những điều không ai muốn. Là những lời giải thích chưa kịp nói, những nỗi đau chưa kịp chia sẻ, và những yêu thương đến khi nhận ra đã trở thành một điều quá xa xỉ. Ở tuổi 18, Chu Vãn, một cô gái ngoan, học giỏi, hiền lành, đã không có một tuổi trẻ giống như những người khác. Khi bạn bè cùng trang lứa vẫn đang vô tư với những ước mơ đầu đời, cô đã phải học cách lớn lên trong im lặng. Cô học cách giấu đi sự mệt mỏi sau một nụ cười, học cách nói không sao khi trong lòng đang có rất nhiều điều không ổn. Bởi cô hiểu rằng sau lưng mình không chỉ là một cuộc sống của riêng cô, mà còn là người bà đang bệnh, là căn nhà thiếu đi hơi ấm của cha, là một gia đình mà cô không cho phép bản thân được buông bỏ. Có những đứa trẻ không phải không muốn được yếu đuối, chỉ là cuộc đời không cho phép chúng được yếu đuối. Và Chu Vãn chính là một người như thế. Một cô gái mới 18 tuổi, nhưng đã phải học cách che chở cho cả một gia đình. Còn Lục Tế Kiêu, anh lại là một thế giới hoàn toàn khác. Anh là chàng thiếu gia ngỗ ngược, luôn sống theo cách chẳng quan tâm đến bất cứ điều gì. Anh đi qua mọi chuyện bằng vẻ ngoài lạnh lùng, bằng sự bất cần, và bằng cách khiến người khác nghĩ rằng anh không cần ai ở bên cạnh. Nhưng thật ra, những người luôn tỏ ra không cần tình yêu, đôi khi lại là những người khao khát được yêu thương nhất. Bởi sau sự bất cần ấy là một trái tim từng có những khoảng trống không ai nhìn thấy. Anh có thể không sợ mất đi rất nhiều thứ, nhưng điều anh sợ nhất lại là cảm giác không có một ai thật sự muốn ở lại bên mình. Hai con người, một Chu Vãn luôn cố tỏ ra mạnh mẽ, một Lục Tế Kiêu luôn dùng sự kiên cường để che giấu nỗi đau. Họ gặp nhau vào một mùa hè mà sau này cả hai đều không thể quên. Ban đầu là thế, Chu Vãn đến gần Lục Tế Kiêu không phải vì tình yêu. Cô cần một lối thoát, cần tiền để cứu bà, cần một cách để giữ lại người thân duy nhất mà cô còn có. Cô từng nghĩ chỉ cần hoàn thành điều mình muốn, rồi mọi thứ sẽ dừng lại. Nhưng trái tim con người luôn là thứ khó kiểm soát nhất. Bởi có những người, ta gặp họ vì một lý do, nhưng sau cùng lại yêu họ bởi những điều mà ta chưa từng ngờ tới. Điều khiến bộ phim đẹp không phải là những câu tỏ tình, mà là những khoảnh khắc rất nhỏ. Một ánh mắt nhìn theo, một cái ngoảnh đầu vì lo lắng cho ai đó, một lần lặng lẽ đứng chờ, một cái nắm tay khi một người đang sợ hãi. Một người không hỏi em có ổn không, mà là người nhìn ra rằng em đang không ổn. Đó chính là điều đẹp nhất của tình yêu tuổi 18. Nó không hoàn hảo, nhưng chân thành. Nó có thể ngây ngô, nhưng lại dám yêu bằng tất cả những gì mình có. Thế nhưng, cuộc đời đâu phải lúc nào cũng để người ta giữ được điều mình muốn. Biến cố đã xảy ra, đẩy họ rời xa nhau. Nhưng sự xa cách ấy không bắt đầu từ việc hết yêu, mà bắt đầu từ những nỗi sợ. Sợ mình sẽ làm người kia đau, sợ tình yêu của mình sẽ trở thành gánh nặng, và sợ rằng đôi khi ở lại bên cạnh một người lại không phải là điều tốt nhất cho họ. Bởi có những người, dù trái tim vẫn còn thương rất nhiều, vẫn chọn cách lùi lại, chọn cách rời xa, không phải vì muốn mất nhau, mà vì nghĩ rằng đó là cách duy nhất để bảo vệ người mình yêu. 10 năm, một khoảng thời gian đủ dài để một đứa trẻ trở thành người trưởng thành, đủ dài để một thành phố thay đổi, đủ dài để cuộc sống của một người rẽ sang một hướng khác, gặp những người mới, đi những con đường mới,
và học cách sống mà không còn có người từng là thanh xuân bên cạnh. Nhưng có những thứ, dù thời gian có đi qua bao lâu, có thể khiến một người từ một cậu con trai bốc đồng trở thành một người trưởng thành hơn, có thể khiến một cô gái từng yếu đuối học cách tự mình đối mặt với mọi thứ. Nhưng thời gian lại không thể dạy con người cách quên đi một người từng quan trọng, từng xuất hiện trong những năm tháng thanh xuân. Lục Tế Kiêu đã từng nghĩ rằng thời gian có thể làm mọi thứ nhạt phai, nhưng anh đã sai, bởi suốt 10 năm ấy, thứ thay đổi không phải là tình cảm anh dành cho Chu Vãn, mà là cách anh học để giấu đi tình cảm ấy. Lần gặp lại sau 10 năm, họ không còn là những cậu học trò mùa hè năm ấy, không còn là hai người chỉ cần một nụ cười, một cái nắm tay hay một lần đứng bên cạnh nhau là có thể cảm thấy hạnh phúc. Giữa họ là 10 năm xa cách. Họ đều mang trên mình những vết thương, những điều từng muốn hỏi, những câu nói từng muốn nghe và những nỗi đau chưa bao giờ thực sự biến mất. Lục Tế Kiêu vẫn giận, vẫn trách, vẫn không thể quên được cảm giác bị bỏ lại năm đó. Nhưng điều đau nhất, anh vẫn không thể phủ nhận một điều: anh chưa từng hết yêu. Chỉ một câu thoại đã khiến rất nhiều khán giả lặng đi. Dù em có lừa dối anh 100 lần, chỉ cần em nói một câu yêu anh vẫn sẽ tha thứ. Đó không phải là sự mù quáng, cũng không phải là không biết đau. Đó là khoảnh khắc một người không còn muốn giữ lại sự oán trách, mà chỉ muốn giữ lại người mình yêu. Bởi khi một người đã thực sự yêu, họ không nhớ nhất những lỗi lầm. Họ nhớ những ngày tháng từng hạnh phúc bên nhau, vẫn không nỡ buông tay. Còn Chu Vãn, suốt 10 năm ấy, không phải không nhớ Lục Tế Kiêu. Cô nhớ rất nhiều, bởi cô từng nghĩ rằng chỉ cần rời xa anh sẽ có một cuộc sống tốt hơn. Cô từng nghĩ sự biến mất của mình là một cách để yêu thương anh. Nhưng cô không biết rằng, đôi khi điều khiến một người đau nhất không phải là những khó khăn phải đối mặt trong cuộc sống, mà là việc người mình yêu tự quyết định rời khỏi cuộc đời mình mà không cho mình một cơ hội để giữ lại. Mùa hè nồng nhiệt không cố tạo ra những biến cố quá lớn, cũng không cần những câu chuyện quá ồn ào, bởi điều khiến người ta nhớ nhất luôn là những điều rất nhỏ. 10 năm trôi qua, không thể lấy lại những năm tháng đã mất, không thể xóa đi những nỗi đau đã từng có. Nhưng 10 năm cũng cho hai người một điều, đó là cơ hội để nhìn lại, để hiểu rằng đôi khi thứ ngăn cách hai người không phải là khoảng cách, mà là những điều cả hai từng không đủ dũng cảm để nói ra. Bởi trên đời này, có những người có thể mất rất nhiều năm để gặp lại nhau, nhưng chỉ cần một khoảnh khắc là để nhận ra trái tim mình vẫn chưa từng thay đổi. Và điều đáng sợ nhất trong tình yêu không phải là yêu muộn, mà là đến một ngày khi muốn nói ra thì người ấy đã không còn ở đó nữa. Vì vậy, nếu còn một người khiến trái tim bạn vẫn rung động, xin đừng để những im lặng, những hiểu lầm và những nỗi sợ khiến hai người đánh mất nhau. Bởi đôi khi, thứ một người chờ đợi suốt 10 năm chỉ là một câu nói đơn giản: anh vẫn chưa từng ngừng yêu em. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng Hoa Nắng. Hẹn gặp lại ở những hành trình thú vị khác. Bye bye! Nhớ đăng ký kênh để ủng hộ Hoa Nắng nhé!